Giữa núi non hùng vĩ của Hòa Bình, tại vùng quê yên bình của Lạc Thủy, có một nơi ngày ngày vang lên tiếng đục, tiếng mài đá, đó là cơ sở đá cành, bàn ghế đá tự nhiên nguyên khối danh linh tại thôn Sỏi. Mỗi khối đá thô mộc được sinh ra từ lòng đất mẹ, qua bàn tay tài hoa và trái tim đầy tâm huyết của những người nghệ nhân, đã dần thức giấc. Từng nhát đục không chỉ là kỹ thuật, mà còn là mồ hôi, là niềm tự hào của làng nghề. Người thợ nơi đây không chỉ làm đá, họ thổi hồn vào đá, để mỗi bộ bàn ghế tự nhiên nguyên khối trở thành một tác phẩm mang linh khí của đất trời, bền vững cùng năm tháng. Từ màu xanh cẩm thạch dịu mát, sắc vàng hoa cương sang trọng đến những đường vân đa sắc độc bản, tất cả đều được chọn lọc kỹ lưỡng, chế tác tỉ mỉ, gửi gắm mong ước bình an, phát tài phát lộc cho gia chủ. Một bộ bàn đá không chỉ để ngồi uống trà, mà còn là nơi sum vầy, nơi kết nối yêu thương, nơi khởi đầu cho những câu chuyện hạnh phúc. Danh linh hiểu rằng giá trị thật sự không chỉ nằm ở vẻ đẹp của đá, mà còn ở niềm tin của khách hàng. Xin gửi lời cảm ơn chân thành đến những khách hàng thân yêu đã luôn đồng hành, tin tưởng và ủng hộ cơ sở trong suốt thời gian qua. Chính sự yêu mến của quý vị là động lực để chúng tôi không ngừng hoàn thiện, nâng cao chất lượng từng sản phẩm. Xuân mới đang về, trên từng mái nhà, trên từng khu vườn có bóng dáng bàn ghế đá danh linh. Kính chúc quý khách và gia đình một năm mới mạnh khỏe, an khang, tấn tài tấn lộc, vạn sự như ý. Danh linh giữ chọn tâm nghề, nâng tầm giá trị đá Việt.